Chào mừng mọi người quay lại với kênh của mình là Nhị Quang. Video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người viết mã để trang bị vật phẩm cho nhân vật. Đầu tiên mình sẽ làm nhanh giao diện trang bị. Hiện tại mình chỉ trang bị hai vật phẩm, đó là vật phẩm cho tay và vật phẩm cho lưng. Còn đây sẽ là menu hiển thị khi mà mình tương tác vật phẩm bằng cách bấm chuột phải. Tạm thời chỉ có hai tính năng, đó là trang bị và vứt bỏ. Rồi giờ mình bắt đầu viết mã. Đầu tiên mình sẽ khai báo một biến để lưu dữ liệu vật phẩm khi mà mình rê con chuột lên trên nó. Chỗ này mình cần lấy dữ liệu là result item nên mình sẽ không cần lấy giá trị det nữa. Kế tiếp mình sẽ viết mã để kiểm tra. Nếu mà mình bấm chuột phải khi con chuột ở trên vật phẩm thì nó sẽ hiển thị menu của vật phẩm đó. Như các bạn thấy thì con nó đã hoạt động và lấy được thông tin vật phẩm. Mình sẽ viết một hàm mới để thực hiện chức năng này. Như vậy thì menu chuột phải đã hiển thị ở vị trí mình click chuột. Sau đó mình sẽ viết mã để mình tắt cái menu chuột phải đi. Đoạn mã này có tác dụng nếu con chuột di chuyển ra khỏi menu vật phẩm thì nó sẽ ẩn menu vật phẩm và sẽ xóa đi hover item. Kế tiếp mình sẽ làm chức năng vứt bỏ vật phẩm. Mình sẽ thêm mã này để các nguyên liệu bị thiếu nhìn nó sẽ đen đi.
Kế tiếp mình sẽ thêm một thuộc tính vào trong Resource Item để cho các trang bị nó biết cái vị trí hiển thị của nó. Kế tiếp mình sẽ viết mã để kiểm tra, nếu các vật phẩm có thể trang bị thì nó sẽ hiển thị menu trang bị. Kế tiếp mình sẽ viết tính năng cho phím trang bị, cách nó hoạt động cơ bản như cái phím vứt bỏ, chỉ có điều thay vì nó vứt bỏ vật phẩm thì giờ nó đem vật phẩm đó xuống ô trang bị. Tất nhiên là mình cần phải báo một biến để lưu trữ các trang bị. Sau khi trang bị vật phẩm thì mình sẽ cập nhật lại giao diện hiển thị trang bị. Việc trang bị trên giao diện đã xong rồi, bây giờ mình sẽ thêm trang bị vào mô hình. Để liên kết giữa mô hình và xương thì mình sẽ sử dụng một node tên là Bone Attach 3D. Các bạn tạo mới một Bone Attach 3D trong Skeleton 3D. Sau đó
gắn cái đoạn xương mà nó cần attach vào. Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Bây giờ mình sẽ thêm các trang bị vào và chỉnh sửa vị trí. Will you need a time, giving me the signs of life. Thinking you are clear, but you're gonna read me in the deep. Sau đó các bạn copy các giá trị thay đổi và dán nó vào mô hình gốc. Will you need a time, giving me the signs of life. Cái đó mình sẽ viết code để xử lý mô hình trang bị 3D. Như vậy là thành công rồi, trang bị đã nhảy xuống vào ô trang bị và mô hình 3D cũng đã cầm cái trang bị đó. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you need a time, giving me the signs of life. Thinking you are clear, but you're gonna read me in the deep. Cuối cùng mình sẽ viết mã để khi ấn chuột phải vào trang bị nó sẽ gỡ trang bị nó ra.
like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you be that time, giving me the signs of life? Making you are clear, but you're gonna read me in the deep. Will you be that time, giving me the signs of life? Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you be that time, giving me the signs of life? Making you are clear, but you're gonna read me in the deep. Như vậy là đã xong nội dung của video ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn vào các video lần sau. Bye.